Ủa sao không lo tranh thủ đi phỏng vấn mà Sơn Kỳ với Hùng? Tự nhiên đi ngang qua cái tại chơi là sao? Hùng lại hơn. Cái này vào sao vậy? Ủa mà vô làm gì? Vô được không? Mà vô làm gì? Vô chơi. Này là ba năm tập gym phải không? Lái xe à? Này là tập lái thuyền á. Cô dài em bài thì dùng buổi sáng 1, 2, 3, 4 hít thở ai lên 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 lên